Rồi các bạn sử dụng cưa các bạn. Hồi nãy mình cưa ra, các bạn cưa được nửa rồi các bạn. Giờ nhiệm vụ các bạn là các bạn bẻ thôi, cho lẹ các bạn. Chứ giờ đâu có lại bẻ nó cho lẹ nha. Rất cứng các bạn. Rồi cắt ra rồi các bạn. Cứng, rất cứng nha. Giờ còn lại các bạn sử dụng cái kìm cắt các bạn cắt thôi. Cứng nha các bạn, cứng lắm, nó là sắt. Thì thôi, cái đoạn này thì mình nghĩ nó cũng dễ các bạn. Để coi coi. Nó hơi méo các bạn. Hơi méo, các bạn làm cho nó thẳng thớm lại nha. Thẳng thớm lại ok các bạn. Đang hơi tối, chờ xíu. Rồi các bạn thấy không? Đó. Để mình đem cái sạc cái đèn các bạn. Đèn pin hết á. Sạc cái đèn cho nó vô điện một xíu rồi. Rồi, chắc mình tiếp tục các bạn, tiếp tục mình đóng cái này vô các bạn. Mình thử xem nha các bạn, coi nó chạy ổn không. Thắp đèn cho nó sáng sủa các bạn. Rồi đó các bạn thấy đó. Thế thì giờ tiến hành hàn luôn các bạn.
motor này nó cũng, cái motor này chắc trước đây nó cũng muốn hư rồi các bạn, nó không chạy. Motor cũ thì còn ok, cái này chỗ này phải đi mua motor khác này. Chứ bình thường các bạn thay motor là sẽ chạy thôi các bạn, đơn giản này. Cưa nãy đó bị vấn đề. Cũ rồi quậy gì nó xài được các bạn. Không biết nó chạy cái trục này chạy chắc là mình nghĩ cái trục nó không đều á, trục nó không đều nó bị trục nó không đều, nó không chạy các bạn. Cái con này nhân lại chắc là nó bị cái gì. Bị vấn đề rút các bạn, trục nó vấn đề nó không chạy. Xả bền các bạn phải mua cái mới nha bạn, mua cái motor mới nha, nó vẫn chạy đó. Và tạm thời mình sửa lại cái cũ cho các bạn, cái mới nó có vấn đề các bạn. Chạy các bạn, cùi lắm.
Rồi được rồi các bạn, nó hơi sụp xịt chỗ này thì được thì các bạn chim một cái gì đó vô nhé. Thực chất không cần chim các bạn, thì khi các bạn làm sáng giờ là nó sẽ tự động nó chạy được ha. Rồi bây giờ khi mà xong rồi đó, các bạn test xong rồi các bạn sẽ đẩy ngược vô nha các bạn. Đây, các bạn lấy ra sao các bạn đã đẩy ngược vô trên như vậy nha. Ở đây nó có cái khớp nhà các bạn ngó vô trong này nó có hai cái rãnh nha các bạn. Hai cái rãnh này các bạn sẽ đút cái này vô là y khung như vậy luôn ha. Hai cái rãnh nè. Những dưới này nè. Đập xuống dưới á. Căng. Bị lọt ra sao rồi. Các bạn phải đẩy vô các bạn, ngay cái nút này các bạn mới ấn được nha các bạn. Còn mấy là không ấn được cái nút đó luôn á.
Đây các bạn thấy nè, sau khi lắp rồi nè các bạn, ở nó chạy nha các bạn, rung rồi nè các bạn nghe không? Chỉ thay motor thôi là mọi thứ. Thì cái motor này các bạn có thể mua cái giá từ 5 đến 10 ngàn một motor, rất là rẻ. Cho nên là các bạn có thể các bạn tự ra các bạn sửa được nha các bạn. Rồi chúc các bạn thành công. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe